cái bao tử nó có một tâm lý thứ nhất á, là cái mẹ con anh, rồi anh Thanh, rồi những chuyện xung quanh gia đình anh thôi. Cái tủ sắt anh vậy mà coi tưởng tượng không? Anh mất gần 9 lần em tưởng tượng không? Cái ngày đám giỗ ba anh á, Dạ. anh mở tủ ra, anh điệp đi về anh để là có 1.000 euro à, để củ quả vậy á. Anh mở ra không còn đồng nào hết, luôn cả mất luôn 4.000 bạc mà tiền Thái của anh luôn nữa. Wow. Chắc lẽ anh bị sốc vì cái anh không ăn được. Cái bao tử thì biết rồi.